Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Đêm khuya điện thoại đột nhiên đổ chuông. Trên màn hình hiển thị là số của bạn trai. Sau khi kết nối, anh ấy dùng một loại ngữ khí cực kỳ nghiêm túc nói, lúc 2 giờ sáng em sẽ chết. Tôi nhìn sang một bên. Bạn trai đang yên lành nằm bên cạnh tôi. Thở sâu. Ngủ ngon. Sau khi xác nhận bên cạnh của đúng là Hứa Khải đang ngủ say, tôi nghi hoặc nhìn chằm chằm điện thoại của anh ấy. Vẫn yên lặng đặt trên tủ đầu giường, nhưng giọng nói trong điện thoại đúng là anh ấy. Ngay cả ID người gọi cũng là số của anh ấy. Ma Hoa anh ta ở đầu dây bên kia. Giọng nói có vẻ kích động nghẹn ngào. Phản xạ có điều kiện của tôi cứng lại. Tiếng thở của đối phương trở nên dồn dập. Bên em bây giờ là mấy giờ? 10 giờ, tôi vô thức trả lời. Ánh mắt lại rơi vào Hứa Khải bên cạnh đang ngủ say. Người bên kia có vẻ nhẹ nhõm. Lời nói cũng hơi vội, vẫn còn kịp, em nghe nhé. Đây là 1 tuần sau, anh vừa dự đám tang của em. Lương thần 2 giờ sáng em sẽ chết. Chỉ còn 4 tiếng nữa thôi. Tôi ngơ luôn rồi. Đối phương tiếp tục nói, em là từ tầng 3 rơi xuống. Cảnh sát nói là bị ngã. Nhưng anh không tin, anh luôn nghĩ đó không phải là tai nạn, là bị hại. Tiếng nói trong điện thoại đột nhiên dừng lại một lát. Tôi hít một hơi thật sâu, bình tĩnh. Nghĩ có thể là trò đùa. Nhưng tay tôi không tự giác đưa tay về phía điện thoại của Hứa Khải. Trên màn hình hiển thị rõ ràng đang gọi. Người được gọi là tôi. Một cơn ớn lạnh chạy dọc sống lưng tôi. Em chết là bởi vì bị rơi từ trên cao xuống. Bên kia lại mở miệng, anh nghi ngờ là Huyên Huyên hại chết em. Ma Hoa, đánh thức anh dậy ngay, đừng để anh ngủ. Bởi vì anh mơ hồ nghe thấy em tranh cãi với Huyên Huyên. Sau đó là tiếng rơi. Lần này hãy để anh bảo vệ em. Huyên Huyên là người bạn thân nhất của tôi từ hồi đại học. Buổi sáng Hứa Khải và Huyên Huyên cùng nhau đến biệt thự trên núi. Lên kế hoạch tận hưởng một ngày vui vẻ nướng đồ ăn ngoài trời. Kế hoạch ban đầu là xuống núi vào buổi tối. Kết quả là, sau khi xảy ra mưa lớn, lở đất buộc phải ở lại. Một cú sốc với lượng thông tin lớn, làm tôi hơi chóng mặt. Đúng lúc tôi muốn tiếp tục hỏi Hứa Khải, điện thoại đột nhiên tắt rồi. Trên màn hình xuất hiện một dòng chữ số cuộc gọi. Thời gian đàm thoại đúng 1 phút. Điều này có nghĩa là tôi chỉ có thể nói chuyện với Hứa Khải trong tương lai 5 lần, nhưng những cảm xúc phức tạp trong lòng khó có thể bình tĩnh lại. Tôi đã quen Huyên Huyên được 5 năm. Cô ấy sẽ hại tôi sao? Khả năng đó tôi không thể chấp nhận. Tôi vẫn quyết định đánh thức Hứa Khải bên cạnh. Hứa Khải, tỉnh dậy đi. Tôi vỗ vai anh ấy. Nhưng anh ấy dường như đang ngủ say. Không có phản ứng. Tôi mơ hồ cảm thấy bất an. Bình thường Hứa Khải ngủ không sâu giấc. Một tiếng động cũng có thể đánh thức anh ấy. Nhưng hôm nay anh ấy lại ngủ sâu lạ thường. Trong đầu bỗng nhiên hiện ra một cảnh tượng. Buổi tối anh ấy đã uống chai nước mà Huyên Huyên đưa tới. Chẳng lẽ nước bị bỏ gì vào rồi sao? Lúc này ngoài cửa đột nhiên có tiếng gõ cửa nhẹ nhàng. Sau đó là giọng nói của Huyên Huyên. Cậu đã ngủ chưa? Cậu có thể ra ngoài nói chuyện với tôi không? Giọng điệu của cô ấy trầm thấp, như thể cố tình đè lên âm thanh. Có ánh sáng ngoài cửa sổ. Mưa rơi trên cửa sổ. Âm thanh nặng hơn. Tôi nắm chặt điện thoại, giữ hơi thở, không dám phát ra tiếng động. Đột nhiên tôi nhận ra cửa không khóa. Tôi nín thở, lặng lẽ đi đến cửa. Nhưng không ngờ vừa mới nhẹ nhàng dẫm lên sàn nhà, Huyên Huyên đã nghe thấy rồi. Ma Hoa, tớ nghe thấy rồi. Cậu chưa ngủ phải không? Giọng cô ấy nhẹ nhàng và trầm thấp. Tôi cắn răng, nhịp tim như mất đi, cố giữ bình tĩnh trước khi cô ấy mở cửa. Tôi cố khóa cửa lại, nhưng cửa không thể khóa lại. Cô ấy lại nói, tớ rất lo lắng. Tớ vào được không? Tôi hít một hơi thật sâu, điều chỉnh tâm trạng, hạ giọng trở lại. Huyên Huyên, tớ vừa đi vệ sinh, hơi mệt. Ngày mai nói chuyện sau nhé. Một khoảnh khắc im lặng ngoài cửa. Sau đó có một tiếng trả lời nhẹ nhàng. Được. Tôi vừa thở phào nhẹ nhõm, điện thoại lại đổ chuông. ID người gọi lần này hóa ra là tên của Huyên Huyên. Mặc dù rất ngạc nhiên, nhưng tôi vẫn trả lời cuộc gọi. Ma Hoa là cậu phải không? Giọng nói của Huyên Huyên đầy bất ngờ và khó tin. Tới đây tôi không hiểu tại sao cô ấy lại hỏi vậy. Giây tiếp theo bên kia điện thoại truyền đến tiếng khóc của cô ấy. Dường như cảm xúc tồn đọng lâu dài cuối cùng cũng được giải phóng. Mấy ngày nay tớ gần như phát điên rồi. Gọi số của cậu vô số lần. Người khác đều nói tớ si tâm vọng tưởng, nhưng tớ thực sự chỉ muốn nghe giọng nói của cậu một lần nữa. Một cảm giác khó tin lan tỏa trong tim. Và những lời tiếp theo của cô ấy đã xác nhận suy đoán của tôi. Ma Hoa, tớ biết cậu có thể không tin, nhưng tớ phải nói với cậu. 4 tiếng sau cậu sẽ chết.
Tớ vừa dự đám tang của cậu một tuần sau đó. Cảnh sát nói cậu bị ngã từ tầng 3. Nhưng tớ không tin, tớ nhớ rõ. Trước khi lên núi vô tình nghe được Hứa Khải gọi điện thoại, đề cập đến việc mua cho cậu một bảo hiểm tai nạn rất lớn. Tớ nghĩ anh ta có vấn đề. Luôn muốn nói với cậu, đêm đó tớ đã cố nói chuyện với cậu. Nhưng cậu lại không cho tớ cơ hội. Giọng nói của cô ấy dồn dập, cũng may ông trời đã cho tớ cơ hội này. Ma Hoa, mau rời khỏi phòng tìm tớ đi. Tớ sẽ bảo vệ cậu. Lời nói vừa dứt, cuộc gọi đột ngột kết thúc. Hiển thị lại trên màn hình điện thoại. Cuộc gọi dài 1 phút. Số cuộc gọi còn lại 4. Điện thoại trong tay hơi run. Vừa rồi Huyên Huyên muốn nói chuyện với tôi. Thật sự muốn nói cho tôi biết về bảo hiểm sao? Tôi ngẩng đầu lên, phát hiện bên cạnh Hứa Khải không biết lúc nào đã tỉnh rồi. Anh ấy mở mắt ra, nhìn thẳng vào tôi. Ngay lúc này, điện thoại của tôi lại đổ chuông. Lần này là Huyên Huyên của tương lai. Em đi vệ sinh chút nhé. Tôi thì thầm với Hứa Khải. Sau đó đi vào nhà vệ sinh, nhanh chóng bắt máy. Bên kia điện thoại truyền đến giọng nói của Huyên Huyên đang khóc. Cô ấy nói rất nhanh, giống như sợ hãi mà còn như đang vội vàng nắm lấy cơ hội cuối cùng vậy. Ma Hoa, lần này nhất định phải nghe tớ nói hết. Cậu không biết Hứa Khải còn giấu một chuyện lớn khác đâu. Anh ấy thực ra còn có một người anh trai sinh đôi. Giọng Huyên Huyên trầm thấp, mang theo một số loại áp bức vô hình. Hứa Khải từng có một người anh trai, nhưng anh ta cực kỳ bạo lực, có thói quen ngược đãi động vật. Ngay cả bạn học cũng thường xuyên bị bạo lực. Trái tim tôi như treo lên rồi. Năm 14 tuổi, anh trai của Hứa Khải bị đưa đến trung tâm giáo dục vị thành niên. Nhưng đêm đó, nơi đó bùng phát hỏa hoạn. Anh trai đã chết trong biển lửa. Giọng nói của Huyên Huyên ngày càng trầm thấp, giống như sợ làm kinh động ai đó vậy. Ma Hoa, cậu có bao giờ nghĩ rằng người chết trong đám cháy mới là Hứa Khải thật không? Máu toàn thân của tôi dường như lập tức đông lại. Ngay lúc này, có tiếng gõ cửa. Đó là giọng của Hứa Khải. Ma Hoa, em không sao chứ? Sao em ở trong đó lâu như vậy? Tôi kìm nén hơi thở của mình, thì thầm, em không sao. Sắp xong rồi. Bên kia điện thoại Huyên Huyên lại vội vàng thấp giọng nói. Ma Hoa, nguyên nhân chết của cậu đã thay đổi rồi. Không phải ngã lâu, mà là bị dao đâm xuyên tim. Hứa Khải đang ở ngoài cửa, mau chạy đi. Giọng nói dừng lại đột ngột. Độ dài của gọi lại hiển thị 1 phút. Số cuộc gọi còn lại 3. Lòng bàn tay tôi toát mồ hôi lạnh, nhẹ nhàng cúi xuống, nhìn qua khe cửa. Một đôi giày da màu đen ở cửa, một con dao sắc bén bên cạnh giày da. Ánh sáng nhấp nháy mơ ảo. Tay nắm cửa từ từ xoay, cửa từ từ mở ra. Hứa Khải đứng ở cửa, con dao trong tay phát ra ánh sáng lạnh lẽo. Anh ấy chậm rãi cười, ánh mắt thâm sâu, trên mặt có vẻ tối tăm và kỳ lạ. Ma Hoa, chúng ta nói chuyện chút nhé. Tôi từ từ lùi lại, bị ép vào bồn rửa tay lạnh, mắt cảnh giác nhìn chằm chằm Hứa Khải. Ma Hoa, Huyên Huyên có lẽ là một người cực kỳ nguy hiểm. Chúng ta cần tự vệ. Hứa Khải chậm rãi đưa con dao trong tay cho tôi. Tôi cầm dao, ngón tay hơi run, giữ chặt. Hít sâu một hơi. Hứa Khải, có phải anh có anh trai sinh đôi phải không? Khuôn mặt của Hứa Khải thay đổi ngay lập tức, mắt anh ta chớp chớp một lát, nhẹ giọng hỏi, là ai nói với em thế? Tim tôi thắt lại, ánh mắt trở nên căng thẳng hơn. Sao chưa bao giờ anh nói với em chuyện này? Anh ấy im lặng nhìn tôi, dường như đang tìm hiểu phản ứng của tôi. Im lặng một lát, Hứa Khải thở dài. Đó là vết thương khó có thể nói ra trong lòng anh. Anh ấy nói, vẻ mặt bỗng nhiên mờ đi. Anh trai anh là một tên có bệnh cực kỳ nguy hiểm, đã làm rất nhiều chuyện tàn nhẫn. Anh ấy ngước mắt lên, dường như nhớ lại một nỗi đau từ lâu. Đêm xảy ra vụ hỏa hoạn, anh ấy dùng thân thể bảo vệ anh, tự tử trong đám cháy. Giọng nói của Hứa Khải đè nén nỗi đau, tiếp tục nói, vì vậy, anh không bao giờ muốn kể lại nỗi đau này cho người khác. Vậy anh mua bảo hiểm cho em, tại sao không bao giờ nói với em? Tôi lạnh lùng nhìn chằm chằm anh ấy, không có chút thư giãn nào. Anh ấy tỏ ra hơi ngạc nhiên, từ từ lắc đầu. Là Huyên Huyên nói với em đúng không? Anh mua bảo hiểm cho chúng ta là bởi vì có một thằng em trai khỏa rưởi có mối quan hệ chính là chàng trai trẻ thường đến tìm anh. Nó đang bắt đầu bán bảo hiểm, anh chỉ muốn giúp nó một chút thôi. Anh ấy lập tức mở điện thoại, đưa cho tôi xem lịch sử trò chuyện của anh ấy với người em khỏa rưởi đã mua bảo hiểm cho tôi. Trong lòng tôi dần dần dấy lên nghi ngờ. Hứa Khải thật sự rất tốt với tôi, không bao giờ làm tôi buồn. Nhưng lúc này đây, vậy mà lại để một sự bối rối xuất hiện trong tâm trí tôi. Chẳng lẽ lời nhắc nhở của Huyên Huyên chỉ là để gây hiểu lầm? Còn tôi thì đã hiểu lầm anh ấy. Lúc này Hứa Khải bỗng nhiên nắm tay tôi, biểu cảm nặng nề hơn. Huyên Huyên luôn khiêu khích mối quan hệ giữa chúng ta.
Cô ấy đang cố chia rẽ chúng ta. Giọng anh ta trầm và chắc chắn. Anh đã đi điều tra cô ấy. Vụ bắt cóc năm đó, Huyên Huyên là người sống sót duy nhất. Khi cảnh sát đến, kẻ bắt cóc đã biến mất từ lâu rồi. Huyên Huyên cũng giống như hoàn toàn mất trí nhớ, ngay cả đối phương đi đâu cũng không có manh mối. Anh ấy dừng lại, một ý nghĩ lóe lên tỏng mắt. Còn nữa, cách Huyên Huyên cười càng ngày càng giống tên bắt cóc bị mất tích đó. Ngay cả chiều cao và kích thước cơ thể của cô ấy, còn cả tính cách cũng thay đổi rất nhiều. Lời nói vừa nói xong, chuông điện thoại di động bỗng nhiên vang lên, là tương lai của Hứa Khải. Do dự một lát, tôi nghe điện thoại dưới ánh mắt của Hứa Khải. Ma Hoa, bây giờ là 10:30, sẽ có một tiếng động lớn ở tầng dưới. Để bảo vệ em, anh sẽ xuống dưới kiểm tra. Hứa Khải tương lai giọng điệu khẩn trương. Nhưng dù có chuyện gì xảy ra, em cũng phải ngăn không cho tôi rời đi. Chưa đợi tôi phản ứng lại, cuộc gọi đột nhiên bị ngắt, lần này chỉ kéo dài 30 giây. Dường như đối phương đột nhiên gặp phải tình huống bất ngờ. Số cuộc gọi 2 trong nháy mắt. Có tiếng động lớn từ dưới lầu, như thể có vật nặng rơi xuống đất. Hứa Khải nhíu mày, Ma Hoa, anh xuống xem thử. Đừng đi. Tôi hoảng loạn hét lên, nhưng anh ấy đã xông ra rồi. Điện thoại trượt khỏi tay và rơi xuống đất. Tôi cúi xuống nhặt lên, nhưng lại thấy màn hình dừng lại ở giao diện chụp. Khi mở album, trái tim tôi đập thình thịch. Vừa rồi vô tình chụp được một bức ảnh mờ. Trong ảnh, dưới gầm giường là một người. Trên khuôn mặt mơ hồ đó, có thể nhận ra trong bóng tối, đó là một khuôn mặt quen thuộc đang nhìn chằm chằm vào tôi đến Huyên Huyên. Bây giờ Huyên Huyên đang trốn dưới gầm giường. Cuối cùng tôi cũng hiểu được tương lai của Hứa Khải. Tại sao lại dặn tôi không thể để Hứa Khải hiện tại rời đi? Anh ấy là để tránh khoảnh khắc này. Cổ họng khô căng thẳng. Tôi cắn răng thấp giọng nói, tôi biết cậu đang ở đó Huyên Huyên. Lời vừa nói ra, Huyên Huyên từ từ bò ra khỏi giường, trên mặt đầy vẻ mặt phức tạp. Vừa rồi nhân lúc hai người không chú ý, tớ đã lẻn vào, cố tình tạo ra cái lỗ âm thanh ở tầng dưới để dẫn Hứa Khải đi. Cô ấy vội vàng giải thích, những lời Hứa Khải nói đó của thật không sai. Tớ đã bị bắt cóc khi còn là sinh viên năm nhất, nhưng tên điên đó đã làm những điều không thể tưởng tượng được với tớ. Khuôn mặt của Huyên Huyên lộ ra vẻ đau đớn. Người phụ nữ đó đã dùng mọi cách tra tấn. Trong 3 ngày, tớ bị cô ta ép không thành hình người. Cô ấy tiếp tục nói, hốc mắt đỏ hoe. Sau khi được cứu, tớ bị mất trí nhớ nghiêm trọng. Bởi vì tớ không muốn nói với ai về những gì mà mình đã trải qua. Sau khi khôi phục trí nhớ, tớ cố gắng thay đổi bản thân, cố gắng thoát khỏi quá khứ đen tối đó. Trái tim tôi hơi dao động. Lúc này, trên cầu thang vang lên tiếng bước chân dồn dập của Hứa Khải. Huyên Huyên nhanh chóng chạy vào nhà vệ sinh, lặng lẽ ra hiệu bảo tôi im lặng. Ma Hoa tớ từ trên người của Hứa Khải cảm thấy một sự ghê tởm quen thuộc. Hơi thở cũng kinh tởm như người phụ nữ điên đó. Tôi đã bắt đầu bí mật kiểm tra lý lịch của anh ta. Tôi ngạc nhiên, trong ánh mắt nhìn chằm chằm vào cô ấy có chút dao động. Tớ biết anh ấy có một người anh em sinh đôi, tính cách tàn bạo, mắc bệnh cực kỳ nguy hiểm. Huyên Huyên nhìn tôi một cái, âm thanh lộ ra một chút lạnh lùng. Tớ hoài nghi Hứa Khải thật sự đã sớm chết rồi. Người đàn ông trước mặt là anh trai sinh đôi của anh ấy. Bên ngoài đột nhiên có tiếng gõ cửa. Ma Hoa, sao em lại chốt cửa vào? Là giọng của Hứa Khải. Tiếp nối tập trước, Ma Hoa đã biết Hứa Khải có một anh trai sinh đôi bạo hành. Huyên Huyên cảnh báo cô ấy, Hứa Khải có thể không phải anh ấy nữa. Hứa Khải tương lai gọi điện thoại, nhắc nhở Ma Hoa đừng để Hứa Khải xuống lầu. Ma Hoa vô tình nhìn thấy Huyên Huyên trốn dưới gầm giường. Rốt cuộc ai muốn giết cô ấy? Bạn trai hay bạn thân? Huyên Huyên lo lắng sau làm động tác im lặng. Bảo tôi mở cửa sổ. Tôi kìm nén nỗi sợ hãi trong lòng, đẩy cửa sổ ra. Những giọt mưa lạnh buốt trên mặt. Một cái thang đứng bên cửa sổ. Ma Hoa, chúng ta phải mau đi thôi. Huyên Huyên thì thầm thúc giục. Ngay lúc này, điện thoại lại đổ chuông. Là Hứa Khải của tương lai, cầm chiếc điện thoại lạnh lẽo trong tay. Tôi nhấn nút trả lời. Ma Hoa, đừng ở bên cạnh Huyên Huyên. Hắn chính là kẻ bắt cóc. Cô ta đã tàn nhẫn giết hại Huyên Huyên thật rồi, sau đó mạo danh cô ấy. Giọng nói của Hứa Khải ở tương lai rất khẩn cấp. Cảnh sát vừa xác nhận Huyên Huyên thật đã sớm biến thành một bộ xương trắng rồi. Huyên Huyên trước mặt em thực ra là tên bắt cóc điên khùng kia. Hắn sẽ giết em nhất định phải bảo vệ mình. Con dao trong tay em là vũ khí, nhất định phải sống sót. Ma Hoa, em có thể làm được mà. Cuộc gọi lại bị gián đoạn. Số cuộc gọi còn lại 1. Bên ngoài cửa truyền đến giọng nói của Hứa Khải. Ma Hoa, mau mở cửa ra. Tay nắm cửa đang rung dữ dội. Con dao trong tay tôi ướt đẫm mồ hôi. Chưa bao giờ thư giãn. Huyên Huyên lo lắng nhìn tôi, giọng nói mang theo một chút vội vàng. Cậu còn định làm gì vậy? Mau xuống đi.
Cửa này sắp không chịu nổi nữa. Tôi lặng lẽ nhìn cô ấy. Với cảm xúc lẫn lộn trong lòng, tôi chậm rãi hỏi, Huyên Huyên, sao cậu không đi trước? Huyên Huyên hơi giật mình, lập tức kiên định trả lời, mục tiêu của Hứa Khải là cậu. Ma Hoa, tớ phải đảm bảo an toàn cho cậu. Mắt cô ấy đầy lo lắng cho tôi, có vẻ rất chân thành, nhưng trong lòng tôi có một sự nghi ngờ không thể tả nổi. Ngay lúc này, điện thoại của tôi bỗng nhiên đổ chuông. Đây là cuộc điện thoại cơ hội cuối cùng của tôi. Tôi hơi do dự, nhưng vẫn nhấc máy. Đối phương là Huyên Huyên, nhưng lúc này giọng cô ấy trầm thấp nhưng bình tĩnh. Với một chút khẩn cấp, Ma Hoa, tớ đã tìm thấy bằng chứng cho thấy Hứa Khải không phải là thật. Theo, cô ấy dừng lại một chút, dường như đang điều chỉnh cảm xúc của mình. Tiếp tục nói, tớ có mẹ của một người bạn làm việc ở bệnh viện. Vừa hay đúng lúc đó là bà ấy đỡ đẻ cho Hứa Khải và anh trai anh ấy. Tớ đã yêu cầu bà ấy kiểm tra hồ sơ năm đó, tìm thấy một sự khác biệt quan trọng. Anh trai của Hứa Khải có một vết bớt màu đen trên lưng, còn Hứa Khải thì không. Nghe này, Ma Hoa, thời gian chết của cậu nhanh hơn rồi. 5 phút nữa cậu sẽ chết ở trong phòng. Giọng nói của cô ấy cực kỳ tức giận và kiên định. Đừng mở cửa, đừng để Hứa Khải vào, nghe lời tớ. Làm theo lời tớ nói. Ma Hoa, tin tớ đi, tớ sẽ không bao giờ làm hại cậu đâu. Lời nói vừa nói xong, cuộc gọi bị ngắt kết nối. Tôi cầm điện thoại, nhịp tim như sấm, mọi thứ dường như trở nên hỗn loạn hơn. Cô gái đứng trước mặt tôi, rốt cuộc có phải người bạn của tôi thật không? Vẫn là một mối nguy hiểm tiềm ẩn. Tất cả những điều này đều cần tôi tự mình phán đoán. Hơn nữa người duy nhất có thể đưa ra quyết định chỉ có thể là chính tôi. Tôi nhìn chằm chằm vào mặt Huyên Huyên, ký ức qua về trong tôi. Ở trường đại học, lần đầu tiên tôi thất tình, khóc đến khản cả giọng. Cô ấy ôm chặt tôi, an ủi tôi nói, có tớ đây rồi. Khi tôi ôm, cũng chính cô ấy đã cõng tôi chạy tới bệnh xá. Cô ấy luôn dịu dàng và kiên định như vậy, nhưng bây giờ tôi lại không thể không nghi ngờ cô ấy ở trước mắt. Tôi bình tĩnh lại, trong lòng bỗng nhiên có một sự quyết đoán. Đến lúc phản công rồi. Thời gian quay lại 6 tiếng trước. Lúc đó tôi vẫn chưa nhận được điện thoại của Hứa Khải, nhưng lại bất ngờ nhận được một cuộc gọi lạ. Giọng nói của đối phương quen thuộc và lạnh lùng, là tôi trong 6 giờ tới. Ma Hoa, đừng ngạc nhiên. Nghe tôi nói này, cô sẽ bị Hứa Khải đẩy xuống từ trên lầu rơi xuống đất. Vào lúc 2 giờ sáng, bên kia điện thoại, giọng tôi trầm thấp. Hãy bình tĩnh nhưng không được nghi ngờ những gì tôi nói. Cô sẽ bị trọng thương, nhưng vẫn chưa chết ngay lập tức. Hứa Khải bước đến gần cô, trông rất đáng sợ. Cô cầu xin anh ấy cứu cô, nhưng anh ta chỉ thì thầm, xin lỗi. Ma Hoa, anh cần một khoản tiền để ra nước ngoài bắt đầu lại từ đầu. Rồi anh ta đưa cô lên tầng 3, đẩy cô xuống một lần nữa. Tôi im lặng lắng nghe, cú sốc trong lòng tôi không thể nói thành lời. Tương lai của tôi tiếp tục nói, cảnh sát ban đầu xác định rằng cô tự mình ngã xuống, nhưng họ tìm thấy một cái nút trong tay cô. Đó là những gì cô đã kéo xuống trong tuyệt vọng, bằng chứng để lại. Ma Hoa, tôi cũng không thể giải thích được, nhưng tôi bây giờ đã quay lại khoảng thời gian 1 phút trước khi bị đẩy xuống cầu thang. Đây là cơ hội sống sót của cô. Kết thúc cuộc gọi, tôi đứng yên tại chỗ, đáy lòng dâng lên làn sóng hỗn loạn. Nhưng tương lai của tôi sẽ không vô cớ lừa dối tôi. Trong sợ hãi và đau buồn, tôi biết tôi phải làm gì đó. Tôi bình tĩnh nhìn Hứa Khải xem tivi trong phòng khách, từ từ đi vào bếp. Tôi bị trầm cảm và mất ngủ trầm trọng. Tôi đã nhờ bác sĩ kê một số loại thuốc, tôi đã thêm vào nước khoáng. Cứ như không có chuyện gì quay lại bên cạnh Hứa Khải, giả vờ như mọi thứ vẫn bình thường. Nhìn mặt bên của anh ấy, trong lòng tôi có nhiều cảm xúc lẫn lộn. Trước đây anh ấy rất chu đáo với tôi, từng chút ký ức hiện lên trong đầu. Nhưng tương lai tôi đã cảnh báo tôi không thể có một chút hoài niệm về anh ấy nữa. Hiệu quả của thuốc sẽ sớm có hiệu lực. Hứa Khải dần dần chìm vào giấc ngủ. Tôi giả vờ ngủ, trong lòng như lửa đốt, tay phải nắm chặt con dao trong túi. Tôi sẽ không ngần ngại tự bảo vệ mình khi cần thiết. 9:30 tối, đột nhiên điện thoại của Hứa Khải rung lên một chút. Tôi nghe thấy anh ta đứng dậy nhẹ nhàng cầm điện thoại lên. Sau khi kết nối lại giữ im lặng, treo máy sau vài giây, tiếp tục ngủ. Tôi lặng lẽ mở mắt, đợi sau khi anh ta ngủ say, cẩn thận cầm điện thoại lên. Khi nhìn thấy lịch sử cuộc gọi, tôi không thể không hít một hơi khí lạnh. Người gọi hiển thị là Hứa Khải tự gọi. Cuộc điện thoại này giống như là tương lai của hắn tự gọi tới vậy. May mà hắn không biết tôi đã cài đặt phần mềm ghi âm trong điện thoại. Tôi run rẩy mở đoạn ghi âm, điều chỉnh âm thanh đến mức thấp nhất, đặt vào tai. Hứa Khải, nghe tôi nói này, tôi là cậu của 1 tuần sau. Giọng nói trong điện thoại trầm thấp và lạnh lùng. Giờ cậu sống như một con chuột, từ phía đều bị cảnh sát truy bắt. Hắn tiếp tục nói, giọng nói đầy bình tĩnh và toan tính. Năm đó khi xảy ra hỏa hoạn, cậu nằm dưới người em trai bất tỉnh của mình.
mạo danh thân phận của hắn. Từ hôm đó đến nay vẫn sống dưới thân phận của Hứa Khải. Cha mẹ yêu cậu, để giúp cậu không bị đưa vào trại giam vị thành niên, mọi người đều giấu bí mật này. Tương lai của anh ta cười lạnh một tiếng, tiếp tục nói, đáng tiếc là cảnh sát năm đó chưa bao giờ từ bỏ việc theo dõi cậu. Vì vậy, cậu cần phải rời khỏi đất nước này ngay. Hơn nữa tối nay bước đầu tiên là giải quyết Ma Hoa. Trong điện thoại tương lai của anh ta lạnh lùng nhắc nhở, Ma Hoa sẽ nắm lấy nút áo của cậu tối nay, đó sẽ là đầu mối chính của cảnh sát. Cậu phải xử lý cô ta thật sạch sẽ, đồng thời cũng phải lợi dụng Ma Hoa để trừ bỏ Huyên Huyên. Cô ta như một cái bóng vậy, ký ức về vụ bắt cóc ở trường trung học và vụ cháy phòng ký túc xá. Cậu đã biết cách khiến Ma Hoa nghi ngờ cô ta chưa? Tôi bình tĩnh tắt đoạn ghi âm đi, bỏ điện thoại xuống, tay hơi run run.